chưa tới 6 giờ nữa là mình đã dậy rồi để đi ngắm bình minh cho mọi người xem nha. Ở một quán cà phê này rất là đẹp luôn. Đi thôi. Mình dậy khá là sớm đi đi quán cà phê này ngắm bình minh nha. Nhìn đủ đây mình thấy khá là trẻ. Cái bãi tắm hôm qua mình đứng trên cột cờ cho mọi người xem á, thì nó bên dưới đó, thì mình đi xuống nha. Đoạn đường thì cũng dễ đi lắm. Phía bên dưới còn có quán nước nhỏ nhỏ nữa nè. Quán nước nhỏ nhỏ nhìn cũng chill quá ha. Cát trắng tươi luôn mọi người. Biển trong xanh đẹp lắm luôn á mọi người. Cát trắng, sạch sẽ, không một miếng gác luôn. Vào buổi sáng thì mình thấy ở đây hơi nắng một tí, nhưng được cái biển đẹp tuyệt vời luôn nha. Phía bên trên cột cờ trên đó đó, hôm qua mình nhìn xuống nè, bữa nay thì mình đi xuống dưới mình nhìn lên lại. Đây là bảng giá nước ở đây nè. Dừa thì đổi 27.000 rồi nha.